Xin chào tất cả cô chú anh chị và các bạn. Rất vui được gặp lại mọi người trên kênh Hoa Lan của em. Hôm nay em chia sẻ với cô chú anh chị và các bạn cách chúng ta làm sao để phục hồi những cái rễ lan đã ra hoa, hoa tàn, rễ nó teo lại mà nó vẫn có thể tiếp tục rất là mập, phục hồi rễ rất là nhanh đây ạ. Đó. Bên đây nữa, rễ có thể phân nhánh được. Mặc dù là cây thì rất là nhỏ, cây nhỏ nhưng mà ra được 2 ngồng hoa. Và bây giờ nó đã phục hồi lại. Lúc đầu là nó rất là nhăn lá nha cô chú anh chị. 2 ngồng hoa thì dĩ nhiên là cây nó phải suy rồi. Sau khi em chăm sóc nó khô và nó suy nhược thì em chăm sóc lá nó đã căng ra. Thì cây này em thực hành thì em thấy rất là thành công. Lá nó đã căng ra thì em làm cái video này em chia sẻ với cô chú anh chị và các bạn cùng đam mê. Nếu mọi người thấy video của em hữu ích, có thể mang lại giá trị cuộc sống, hãy cho em xin một like, một đăng ký kênh, đồng hành cùng em nha mọi người. Thì rất là đơn giản thôi. Cái lá nha đam này cô chú anh chị, nếu mà nhà cô chú anh chị và các bạn mình có trồng lan thì mình nên trồng một vài cây nha đam vì nó cũng đẻ rất là nhanh. Sau đó cô chú anh chị và các bạn dùng cái lá nha đam này nhá, một lá này mọi người. Đó cô chú anh chị và các bạn, một cái lá rất nhỏ này nha. Mọi người có thể vò ra, nếu vò thì cô chú anh chị và các bạn nên cắt cái cạnh này ra. Cắt cái cạnh này ra để cho mình vò nó khỏi bị cái này, gai này nó khỏi bị đau tay nha. Nếu xay thì cô chú anh chị và các bạn chỉ cần rửa cái phần này này, ngâm khoảng 5 phút cho nó bớt cái này đi cũng được. Cái này là cái mủ của nó đấy, nó ra hết rồi mình cắt khúc mình xay ra. Một lá này mình pha với 3 lít nước. Mọi người nếu cây suy nhược quá, những cái đầu rễ nó bị khô, bị teo lại, cô chú anh chị và các bạn hãy ngập phần này luôn. Xay cái lá nha đam ra và ngâm hòa với nước và ngập phần này luôn. Một lá này, tỷ lệ là một lá nhỏ này thì mình pha 3 lít nước, 3 đến 5 lít nước nha. Còn lá lớn thì 5 đến 7 lít nước tùy thuộc vào những cái lá nha đam nhà mình to hay nhỏ. Đó, ngập luôn, ngập hết cái bộ rễ, ngập cả cái chậu này luôn không sao đâu. Em giải thích luôn này, trong lá nha đam có thành phần là canxi và magie, vitamin B12, nó sẽ giúp cây lan giải độc, chống sốc và phục hồi cây rất là nhanh luôn ạ. Những cái dinh dưỡng đó mình mua ở ngoài nhiều khi còn bị hàng giả, chứ trong lá nha đam là thật 100% luôn cô chú anh chị. Đó là em giải thích vậy nha. Rồi trong lá nha đam nó còn có B1 nữa, nó kích thích ra rễ cực kỳ là nhanh. Đó, B12 là giải độc, B1 kích thích ra rễ. Canxi sẽ giúp đầu rễ mập hơn và rễ phân nhánh. Đó, như vậy là mình đã có một loại dinh dưỡng rất là tốt mà cô chú anh chị và các bạn chỉ cần dùng định kỳ á. Một tháng mình có thể tưới cho nó 3 lần. Tưới vào buổi sáng sớm, tưới giống y như mình tưới phân vậy thôi, xay ra lược đi và tưới. Thì mình tưới đẫm toàn bộ thân lá luôn. Mình cũng vẫn phải xả lại và tưới lúc nếu mà tưới buổi sáng thì phải xả lại, còn tưới buổi chiều mát, không cần tưới lá đâu. Tưới đẫm thật đẫm gốc là sáng mai mình mới xả lại là bình thường nha cô chú anh chị. Đó, như vậy là mình thứ nhất là vừa tiết kiệm tiền này. Mình trồng một cây rất là đơn giản thôi mà. Nhà em trồng rất là nhiều. Đó, mà dinh dưỡng lại tốt, lại đúng thành phần, không bị giả, không sợ bị giả. Mà khi mình chăm sóc cây lan á, cây lan của mình nó phát triển rất là tốt luôn, lá nó căng. Vậy em sẽ giải thích luôn tại sao cái lá ngọn nó mở và lá nó dày, nó đẹp. Vì trong nha đam nó còn có thành phần magie nữa. Magie nó sẽ giúp mở lá ngọn và lá sẽ dày hơn và đẹp hơn. Đó, vì vậy cho nên là em hay chia sẻ với cô chú anh chị và các bạn dùng nha đam để giải những cây yếu, để tưới những cây yếu, chăm sóc những cây yếu. Ngoài ra nha đam nó còn có tính sát khuẩn rất là tốt, có thể giúp cây lan của mình phòng được một số bệnh. Ví dụ như thế là phòng được khoảng 70% thôi nha mọi người. Em không dám chắc là phòng được 100%, nhưng nó an toàn và lành tính. Đó.
Rồi chúc cô chú anh chị và các bạn thực hiện thành công. Những cái rễ lan, đầu rễ bị khô, bị teo tóp, nó sẽ tiếp tục phân nhánh. Đây ạ, cái đầu đoạn này mọi người thấy không ạ? Teo lại luôn ha, chột teo lại. Sau khi em tưới, em ngâm nó sẽ lấy được nhiều dinh dưỡng hơn, thì nó sẽ căng ra và nó sẽ rễ nó vẫn tiếp tục phân nhánh. Như vậy mình chỉ ngâm 30 phút và mình cứ thực hiện như vậy 3 ngày một lần, liên tục 5 lần luôn là cây nha đam, là cây lan của cô chú anh chị và các bạn khác hẳn hoàn toàn luôn. Mọi người cứ hãy thử nha. Chúc mọi người thực hiện thành công.